Đột kích xảo huyệt bắt nhóm lừa đảo quốc tế tại Tam Giác Vàng. Đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng được mệnh danh là bất khả xâm phạm do người nước ngoài chủ mưu cầm đầu. Băng nhóm đã thiết lập một đế chế để lừa đảo riêng. Khi cảnh sát ập vào, cả trăm người bỏ chạy tán loạn, nơi bất khả xâm phạm. Ngày 8 tháng 8, Công an Hà Tĩnh cho biết đơn vị đang tạm giữ Hoàng Bích Ngọc, 30 tuổi, trú thành phố Hải Phòng, cùng 154 người để điều tra hành vi liên quan đến hoạt động mua bán người và lừa đảo qua mạng với quy mô đặc biệt lớn tại đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng, tỉnh Bô Keo, Lào. Chuyên án này được Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an Hà Tĩnh chủ trì, phối hợp Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh, Bộ Công an và các cơ quan, đơn vị của nước bạn Lào thực hiện. Công an Hà Tĩnh cho biết, từ đầu năm 2024, đơn vị liên tục nhận được nhiều đơn trình báo bị lừa hàng tỷ đồng với cùng phương thức giống nhau. Cùng với đó, nhiều gia đình có con bị lừa bán sang Lào với lời hứa việc nhẹ, lương cao cũng gửi đơn trình báo. Đặc biệt, nhiều người khi sang Lào bị cưỡng bức tham gia thực hiện các hoạt động phạm tội, muốn về nhưng không thể do, bị thu hết giấy tờ và bị quản lý chặt chẽ. Sau khi xác minh, Công an đã lập chuyên án để hỗ trợ giải cứu. Cảnh sát xác định, cuối năm 2023, các đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại khu vực Đông Nam Á như Campuchia, Philippines, Malaysia, Myanmar chuyển địa bàn hoạt động sang đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng tại tỉnh Bô Keo, Lào. Các nhóm đối tượng đã móc nối với người Việt Nam đã từng tham gia tổ chức lừa đảo qua mạng do người nước ngoài cầm đầu hoạt động tại các nước để thực hiện chiến thuật dùng người Việt. Lừa người Việt, nhóm người bắt đầu lôi kéo, dụ dỗ, lừa những người Việt Nam nhập cảnh trái phép với chính sách lương hấp dẫn 18 đến 30 triệu đồng để thực hiện hành vi lừa đảo. Trong thời gian ngắn, nhóm đối tượng đã thành lập một băng nhóm, thực hiện đế chế riêng tại khu vực được mệnh danh là thiên đường của tội phạm, đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng. Nhóm đối tượng ăn, sinh hoạt tập trung trong những tòa nhà cao tầng ở đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng, lừa đảo theo kịch bản có sẵn. Lấy danh nghĩa là một doanh nghiệp được cấp phép hợp pháp trong đặc khu, nhóm đối tượng tổ chức bài bản theo mô hình công ty với đầy đủ bộ phận quản lý, điều hành. Chúng phân chia thành tổ, nhóm, hoạt động theo quy chế, nội quy do những kẻ chủ mưu cầm đầu đặt ra với cấp dưới, phân chia lợi ích theo lương tháng và phần trăm số tiền mỗi đối tượng lừa được của bị hại. Những người làm việc tại đây được đào tạo, hướng dẫn để thực hiện theo nhiều kịch bản được soạn thảo rất công phu từ trước đó. Theo kế hoạch có sẵn, các đối tượng sử dụng và xây dựng tài khoản Facebook ảo, mạo danh là những người thành công, giàu có, doanh nhân thành đạt, thường xuyên đăng tải hình ảnh ăn chơi, du lịch làm cho tài khoản ảo này giống thật để kết bạn, làm quen, tạo lòng tin với nhiều người ở Việt Nam. Nhóm nạn nhân hướng đến là phụ nữ có điều kiện về kinh tế hoặc có nhiều mối quan hệ xã hội. Với các bẫy tâm lý được dàn dựng tinh vi, khi gây dựng được mối quan tình cảm, gây dựng sự tin tưởng với các bị hại, nhóm đối tượng bọn sẽ lôi kéo, rủ dê họ đầu tư kinh doanh trên mạng để hưởng phần trăm hoa hồng cao, lợi nhuận. Thời gian đầu hoạt động này mang đến cho các bị hại những khoản lợi nhuận rất tốt nên sẽ ngày càng đầu tư vào với số tiền ngày càng nhiều hơn. Đến lúc không thể đầu tư thêm thì các đối tượng sẽ giết khách bằng cách tạo ra nhiều lý do khác nhau để cắt liên lạc, từ đó chiếm đoạt tiền bị hại đã đầu tư vào. Với phương thức đó, trong 2 năm hoạt động, tổ chức tội phạm quốc tế này đã thực hiện hàng chục nghìn bị hại, chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng. Vào xào huyệt tóm gọn 155 đối tượng. Công an Hà Tĩnh cho biết, trong giai đoạn 1 hồi tháng 5, đơn vị phối hợp với các đơn vị giải cứu thành công 36 người về nước an toàn, đồng thời bắt giữ 4 đối tượng về hành vi mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ đây, Ban chuyên án Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh và nhà chức trách nước bạn Lào lên kế hoạch phá án với phương châm vây giáp chặt vòng ngoài, đột kích vòng trong. Ngày 30 tháng 7, mưa lớn, nguy cơ sạt lở núi có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Nhưng những chiến sĩ tinh nhuệ của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh cùng các đơn vị nghiệp vụ lên đường thực hiện nhiệm vụ. Đến nơi, ban chuyên án gặp khó khăn khi đây là một đặc khu kinh tế có tính chất đặc thù và có luật đặc khu riêng. Người ngoài muốn vào được rất khó vì phải có giấy tờ tùy thân chứng minh công việc tại đây. Ngoài ra, tại khu vực này có hơn 200 cao ốc, mỗi tòa nhà 20 đến 25 tầng với hàng trăm nghìn người sinh sống và làm việc. Mặt khác, tại mỗi tòa nhà có một đội bảo vệ riêng, chúng có vũ khí, sẵn sàng tấn công khi phát hiện người nghi vấn và lạ mặt không có giấy tờ ra vào xâm nhập. Xác định vị trí hoạt động của nhóm đối tượng và đột nhập vào bên trong là điều rất khó. Nhưng với sự hợp đồng tác chiến chặt chẽ của lực lượng nghiệp vụ Công an Việt Nam, Công an Lào, sau khi lên kế hoạch chi tiết, bài bản, rạng sáng mùng 2 tháng 8, ban chuyên án quyết định xuất kích. Khi thành công đột nhập qua vòng vây của bảo an, nhiều trinh sát tiếp cận được văn phòng làm việc của các đối tượng. Cảnh sát xác định nhóm này làm việc từ tầng 3 đến tầng 11 của tòa nhà nên sau khi phát hiện có cảnh sát, nhiều người đã lập tức bỏ chạy tán loạn. Nhóm này cố gắng tẩu tán, tiêu hủy công cụ phạm tội, cố thủ tại phòng sinh hoạt chung, trèo ra các ban công ẩn nấp hoặc trà trộn vào số người nước ngoài đang làm việc cùng tòa nhà. Hơn sau 4 giờ truy bắt của lực lượng Công an Việt Nam và Công an Lào, các đối tượng chủ mưu, cầm đầu cũng như các nhân viên người Việt đã sa lưới. Tại đây, lực lượng chức năng đã bắt giữ 155 đối tượng, thu giữ gần 100 quyển hộ chiếu, 74 viên hồng phiến, 18.900 nhân dân tệ, hàng chục máy tính và gần 500 điện thoại cùng hàng nghìn sim điện thoại không chính chủ.
Trong đó, Hoàng Bích Ngọc sau khi biết thông tin đã bỏ trốn về Việt Nam, nhưng khi đến sân bay Nội Bài đã bị công an bắt giữ. Đối tượng tên NTH khai trong thời gian qua đã tiến hành lừa đảo đối với hơn 200 người Việt Nam, trong số đó có người từng bị lừa đến 5 tỷ đồng. Với doanh số từ 7 đến 11% dựa trên số tiền chiếm đoạt được, trung bình mỗi tháng NTH sẽ nhận được tối thiểu từ 8.000 đến 10.000 nhân dân tệ, tương đương với 25 triệu đến 36 triệu tiền Việt Nam. Đại tá Phạm Thanh Phương, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đây là một bộ máy tổ chức lừa đảo chuyên nghiệp, xuyên biên giới hoạt động trên không gian mạng, do người nước ngoài quản lý chiếm đoạt tài sản của hàng nghìn nạn nhân Việt Nam. Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an Việt Nam, Công an Lào. Thành công của chuyên án là kết quả của sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ Việt Nam và Lào, góp phần ổn định tình hình chính trị, trật tự an toàn xã hội của hai nước Việt, Lào.